Muốn chấn inox vuông đẹp không bị gãy nứt, đừng bỏ qua bước tạo rãnh trước khi chấn. Máy bào rãnh ngang CNC, sự lựa chọn hàng đầu cho xưởng cơ khí hiện đại. Máy có kích thước bàn làm việc, cổ ngang là 1m250 và dài đến 4m. Sử dụng hệ thống EK15 CNC, thao tác đơn giản dễ lập trình. Máy sử dụng 4 chip bào hoạt động liên tục, mỗi chip cách nhau đến 0.1mm giúp giảm tải lực bào, tạo ra bề mặt rãnh mịn. Bào rãnh chính xác trước bước chấn giúp cho góc ráp sắc nét, hạn chế gãy nứt trên bề mặt inox và tạo ra thành phẩm đẹp. Máy được ứng dụng nhiều trong gia công inox, sản xuất kim loại, nội thất, than bán cát và nhiều ngành cơ khí khác. Và hiện tại Letao đang sẵn 2 dòng máy bào rãnh ngang CNC này. Anh chị mình quan tâm dòng máy, muốn biết cấu hình máy chi tiết như thế nào liên hệ em tư vấn nha.